Còn bạn Nam bạn Ngọc nữa đúng không? Em bắt đầu luôn nhé. Ờ, thì đánh theo lịch trình là hôm nay chúng ta sẽ học buổi số 6, học về TypeScript SDK để tạo ra một cái đề án triển khai hợp đồng Malo lên blockchain. Tuy nhiên thì hiện tại là cái hạ tầng của bên Malo họ chưa sẵn sàng để chúng ta thực hành cái việc đấy. Tại vì khi mà chúng ta sử dụng TypeScript SDK ấy, thì bản chất là nó sẽ gọi đến những cái API của một cái con backend ở đằng sau. Thì cái con backend đấy, ờ, cái con backend có sẵn của bên Malo họ cài đặt đấy, thì hiện tại là nó đang không đồng bộ với cả cái Cardano node. Tức là dữ liệu của nó chưa đồng bộ với dữ liệu mới nhất trên blockchain, cho nên là nếu mà chúng ta dùng cái con backend đấy thì chúng ta sẽ không ờ, truy xuất được những cái UTXO mới nhất ở trong cái ví của chúng ta để chúng ta tạo ra giao dịch triển khai hợp đồng lên blockchain. Ờ, em cũng đã báo cái vấn đề này vào nhóm Discord của Malo, thì họ bảo là trong trong Giáng sinh này họ sẽ xử lý cái vấn đề đấy trong cái mùa Giáng sinh này. Ngoài ra thì em cũng tìm cách để tự cài đặt một cái con backend, nhưng mà cái tài liệu của họ không đầy đủ, cho nên là hiện tại chưa cài đặt được. Đây, đây là cái tài liệu cài đặt Malo backend của họ này. Thì anh chị thấy ở chỗ này là họ, cái lần update mới nhất là là 11 tháng trước này. Thế thì cái vấn đề này em cũng báo cáo lên cái GitHub Monlo Cardano của họ. Thì nếu anh chị nào quan tâm thì chuyện có thể ờ, theo theo dõi cái link này. Do vậy là cái buổi số 6 nhóm sẽ lùi lại sang buổi cuối cùng của cái khóa học này, sẽ đẩy cái buổi số 7 và buổi số 8 lên trước. Thì hôm nay chúng ta sẽ học cái buổi số 7, tức là học về các cái mẫu hợp đồng có sẵn trong cái kho kho mẫu của Malo. Thì ở đây em có để một cái đường, cái mã QR, anh chị quét cái mã này thì sẽ sang đến một cái website kho hợp đồng mẫu của Malo. Ok chưa? Thì khi mà anh chị vào cái ờ, website đấy nhé, thì nó sẽ đều những cái hợp đồng mẫu của Malo này. Thì ở đây là nó có tổng cộng là 14 cái hợp đồng mẫu. Còn cái phần first of kind on mainnet là những cái hợp đồng bên trên mà họ đã triển khai lần đầu tiên ở trên mainnet. Thì ở đây họ chỉ lưu lại những cái transaction để làm để chứng minh là để chứng minh là Malo có thể triển khai lên mainnet thôi. Còn những cái hợp đồng mẫu là nó bắt đầu từ cái phần này trở lên trên này. Thì trong khóa học Malo này thì như anh Jimmy đã nói từ đầu, thì chúng ta có cái giải thưởng là 2.000 ADA cho mỗi một cái hợp đồng ờ, được được bầu chọn, đúng không ạ? Thì một trong những cái điều kiện mà để được nhận giải thưởng đấy thì cái hợp đồng mà anh chị em sáng tạo ra thì nó không nó phải khác với những cái hợp đồng mẫu đã có sẵn ở trong cái kho hợp đồng mẫu của Malo này. Thì do vậy bữa hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu xem là trong cái kho hợp đồng mẫu này nó có những hợp đồng mẫu gì đã có sẵn, để khi mà chúng ta nghĩ ra những cái hợp đồng trong cái buổi workshop ấy thì sẽ ờ, tránh những cái hợp đồng này. Thì đây em đã liệt kê 14 cái hợp đồng mẫu của Malo rồi. Thì hôm nay chúng ta sẽ đi theo cách là đầu tiên em sẽ ờ, giới thiệu qua qua một chút về những cái hợp đồng mẫu này. Sau đó là anh chị em chúng ta sẽ mỗi người sẽ chọn ra một hợp đồng để mà chúng ta quan tâm hoặc là chúng ta thích. Sau đó chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu từng cái hợp đồng mà chúng ta đã chọn một cách chi tiết hơn.
Thì mỗi hợp đồng chúng ta sẽ dành khoảng thời gian là khoảng 20 phút để tìm hiểu sâu về hợp đồng đấy. Còn nếu hợp đồng nào dễ thì chúng ta sẽ có thể tìm hiểu nhanh nhanh, còn hợp đồng nào khó thì sẽ dành nhiều thời gian hơn. Thì ở đây là trong 14 cái hợp đồng của Malo, thì đầu tiên là họ có một cái hợp đồng sale of token for ADA này. Thì cái hợp đồng này là dùng ADA để mua token, giống như cái hợp đồng swap của mình thôi, nhưng mà swap ADA thôi, để đổi lấy token. Cái hợp đồng thứ hai là hợp đồng uh, sale of token for stablecoin này. Tức là họ sẽ dùng stablecoin để mua cái token đấy. Hợp đồng thứ ba là hợp đồng sale of token with royalties. Tức là khi mà họ dùng stablecoin để mua hợp đồng, để mua token, thì họ sẽ phải trả thêm một cái chi phí bản quyền nhỏ nhỏ cho cái tác giả, cho người tạo ra cái token đấy. Hợp đồng thứ tư là hợp đồng swap token thì là cái hợp đồng mà chúng ta đã học buổi buổi số 2, đổi hai loại token của hai bên cho nhau. Cái hợp đồng số 5 là hợp đồng airdrop token. Tức là mục đích là để airdrop những cái token đã được khóa trong smart contract. Sau một khoảng thời gian nhất định thì nó sẽ được mở khóa và được ờ, phân phối đến những người người dùng. Hợp đồng số 6 là hợp đồng ờ, chúng ta sẽ gộp một bộ sưu tập nhiều NFT vào với nhau thành một cái NFT duy nhất. Hợp đồng số 7 thì là nhiều bên cùng góp tiền để mua chung một cái NFT thông qua smart contract. Hợp đồng số 8 là chúng ta sẽ sử dụng NFT để làm làm một cái tài sản thế chấp để vay tiền. Thì cái hợp đồng này giống như cái hợp đồng mà chúng ta đã học trong buổi số 3. Cái hợp đồng số 9 thì cũng tương tự như hợp đồng số 8. Tuy nhiên là khi mà người vay tiền họ sử dụng NFT để làm thế chấp cho cái khoản vay của họ ấy, thì người cho vay họ sẽ có quyền lựa chọn là muốn nhận lại cái số tiền gốc cộng với lãi ban đầu, hay là muốn lấy luôn cái NFT đấy. Còn cái hợp đồng số 10 thì là một hợp đồng bán token. Ờ, nhưng mà cái giá của token đấy thì sẽ được lấy theo dữ liệu được cung cấp bởi Oracle, chứ không, chúng ta không xác định cái giá ngay từ ban đầu. Hợp đồng số 11 là hợp đồng đấu giá NFT. Ờ, cái cuộc đấu giá này sẽ được sẽ có khoảng một số người tham gia cuộc đấu giá này, và mỗi người sẽ đưa ra cái giá nhiều lần, và cuối cùng thì ai là người đưa ra giá cao nhất thì sẽ mua được cái NFT đấy. Còn cái hợp đồng số 12 là hợp đồng vay tiền và thanh toán hàng tháng, thì cũng giống như cái hợp đồng bài tập về nhà của buổi số 3 đúng không? Còn cái hợp đồng số 13 này là hợp đồng cho vay có bảo lãnh. Tức là ngoài ngoài người cho vay và người vay ra thì sẽ có một bên thứ ba là người bảo lãnh nhé. Thì đấy cũng là cái hợp đồng giống như cái hợp đồng chúng ta đọc trong buổi số 3. Cuối cùng là cái hợp đồng số 14 này là một cái hợp đồng ví dụ để họ đưa ra một cái ví dụ kết hợp giữa hợp đồng Malo với cái chức năng định vị GPS. Thì đây là tất cả 14 hợp đồng mẫu đã có sẵn trong cái kho hợp đồng mẫu của Malo. Thì bây giờ anh chị em muốn chúng ta tìm hiểu sâu thêm về hợp đồng nào thì anh chị em nhắn những cái số hợp đồng đấy vào phần chat của Zoom nhé. Mỗi người sẽ trước mắt là mỗi người sẽ chọn một hợp đồng để chúng ta tìm hiểu. Sau đó nếu mà còn thời gian thì chúng ta sẽ lại ờ, lựa chọn tiếp, để xoay vòng lựa chọn tiếp. Ok, Thanh chọn hợp đồng số 10.
Anh học chọn vào tuần số 6. Anh chị em thấy thích hợp đồng nào thì cứ chọn nhé, và chúng ta sẽ tìm hiểu từng cái hợp đồng một. Anh sang chọn số 11. Anh kinh chọn số bao nhiêu ạ? Ok. Ừm, anh Nam chọn số 11. À, Nam sinh năm 96 đúng không? Ok, thế chúng ta cùng tìm hiểu từ hợp đồng một nhé, sau đó anh Kiên sẽ nhắn vào phần tin phần chat sau nhé. Đầu tiên thì hợp đồng số 6 này. Hợp đồng này thì nó sẽ gộp nhiều cái NFT ờ, trong một cái bộ sưu tập vào một cái NFT duy nhất. Thì ở đây là người ta có xây dựng sẵn cho mình cái hợp đồng thiết kế này, này. Thì trong đây là cái phần mô tả chi tiết của hợp đồng đấy, thì nó sẽ có cái phần ờ, summary tổng quan này, sau đấy là họ có một số hình ảnh của từng cái NFT một này, bên dưới là có cái phần thiết kế hợp đồng theo Broccoli này, và cuối cùng là một số cái hướng dẫn để triển khai hợp đồng này bằng Marlowe CLI. Tuy là cái document này thì nó cũng ờ, khá lâu rồi, ờ, last year này, cho nên nếu mà anh chị em muốn triển khai hợp đồng này bằng Marlowe CLI thì sẽ phải ờ, thay đổi một số cái tham số khi mà chuyển vào cái công cụ Marlowe CLI. Thì bản chất các hợp đồng này là ờ, ví dụ như là có một nghệ sĩ đi, người ta có một bộ sưu tập tranh hoặc là bộ sưu tập ờ, đồ vật phẩm gì đó chẳng hạn, thì họ sẽ tạo ra những cái NFT đại diện cho từng từng cái món đồ đấy. Sau đó họ sẽ gửi tất cả cái NFT đấy vào một cái hợp đồng Malo, và cái điều kiện có hợp đồng Malo đấy là những người nào mà có cái raw token được tạo ra bởi hợp đồng Malo đấy thì mới được rút những cái NFT có trong hợp đồng đấy về cái địa chỉ ví của mình. Vậy thì khi mà họ chuyển tất cả những cái NFT ờ, ờ, đồ sưu tầm ấy, hoặc là bộ sưu tập ấy, vào trong một cái hợp đồng, và họ khóa tất cả cái NFT đấy vào trong hợp đồng đấy, và họ tạo ra một cái raw token để sau này có thể xác thực cái transaction, để có thể ờ, mở khóa những cái NFT trong hợp đồng đấy và rút về những cái NFT có trong hợp đồng. Thì cái giá cái khi thì bây giờ tất cả những cái NFT được đại diện bởi một cái raw token duy nhất, và họ có thể dùng cái raw token đấy để mua bán, để trao đổi. Thì ai sở hữu cái raw token đấy sẽ là người sở hữu toàn bộ những cái NFT có trong cái bộ sưu tập đấy.
Và đây anh chị em thấy là ờ, họ họ thiết kế hợp đồng nhé. Ban đầu là ví dụ cái P, PVG6 này là cái người là tác giả, là người tạo ra NFT đấy. Ban đầu họ chuyển vào hợp đồng một cái NFT số một này, xong rồi một cái NFT số 2 này, xong rồi một cái NFT số 3 này. Khi họ chuyển vào thì họ chuyển vào cái ờ, tài khoản nội bộ được có vai trò là cái này, được quản lý bởi cái token RO này, cái RO token này. Thì ví dụ đến sau khi cái thời hạn này sau cái thời hạn này ấy, nếu mà cái người sở hữu cái RO token này họ muốn rút những cái NFT ra khỏi hợp đồng thì họ sẽ không phải mất bất kỳ một khoản chi phí nào cả. Tuy nhiên nếu mà họ muốn rút những cái NFT này trong hợp đồng trước cái thời hạn mà cái người tác giả của cái NFT này xác định thiết lập sẵn này, thì họ sẽ phải trả một khoản phí ở đây hình như là 50 ADA vậy, 50 ADA cho cái tác giả của những cái FD đấy. Còn việc mua bán cái NFT này thì nó sẽ diễn ra ở blockchain, hoặc có thể sử dụng một cái hợp đồng swap token để bán cái RO token này. Còn cái phần phí bản quyền này thì do bên Malo họ thiết kế như thế, nên là ờ, em cũng chưa hiểu mục đích của họ lắm, chưa hiểu cái tác dụng ngoài đời của nó lắm. Tại vì cái người người mua cái bộ sưu tập này, người ta đã phải trả tiền, trả ra bên ngoài để mua được cái Rô token này. Vậy thì khi mà họ có Rô token đấy, họ muốn rút, họ muốn lấy những cái FT ở trong hợp đồng ngay lập tức, thì họ vẫn phải trả thêm một khoản phí nữa cho các tác giả. Thì chính chưa hiểu cái mục đích ngoài đời của nó lắm, nhưng mà họ thiết kế hợp đồng là họ thiết kế như thế. Vậy khi chuyển role của tổng tất cả các entity thì phí được tính là một entity hay tổng? Khi chuyển role, tức là anh Ngọc hỏi là khi khi mua bán cái role token này đúng không ạ? Thì cái role token này là nó là một cái NFT thôi, nó được tính là một cái NFT như cái native token khác thôi. Còn tất cả những cái NFT có trong bộ sưu tập thì nó đã ở trong cái smart contract rồi, và chúng ta mua bán cái bộ sưu tập này là mua bán cái raw token đại diện cho những cái NFT đã được khóa ở trong cái smart contract đấy. Còn sau này ví dụ cái ờ, người nào mua được cái raw token đấy mà họ muốn lấy những cái NFT bị khóa ở trong cái smart contract này ra để chuyển về cái địa chỉ ví của họ, thì họ sẽ tạo một cái transaction, sử dụng raw token để xác thực cái transaction đấy. Thì hợp đồng sẽ close và những cái NFT này sẽ được chuyển về cái payout address ấy, thì cái payout validator ấy. Sau đó thì họ sẽ dùng cái raw token tạo một cái transaction nữa để lấy được những cái NFT về cái địa chỉ ví của họ. Ờ, anh chị em có câu hỏi thì thêm về cái hợp đồng gộp nhiều NFT vào thành một NFT duy nhất không ạ? Ờ, Mục đích của buổi hôm nay thì chúng ta chỉ học cách, thì chỉ tìm hiểu xem là họ có những hợp đồng gì và cách họ thiết kế hợp đồng đấy ra sao thôi, còn chúng ta sẽ không tìm hiểu sâu về cách mà họ triển khai các hợp đồng đấy bằng cái model xử lý. Cho nên anh chị em chỉ cần hiểu cái cách mà họ thiết kế này, cái blockchain này là ok, để chúng ta sau này nếu mà chúng ta muốn làm một cái hợp đồng khác để
ờ, thi cái giải hay là ADA ấy, thì chúng ta sẽ ờ, tránh những cái hợp đồng đã có sẵn này ra. Ok, tiếp theo thì chúng ta sẽ sang cái hợp đồng số 10. Cái hợp đồng này là để bán cái token nhưng mà sẽ dựa theo cái giá được cung cấp bởi Oracle. Cái tính năng Oracle này thì trước đây Malo họ đã có triển khai và tích hợp vào Malo rồi. Tuy nhiên sau một thời gian thì cái bên cung cấp cái dịch vụ Malo này thì họ không cung cấp dịch vụ Malo nữa, cho nên là ở đây chúng ta chỉ xem cách mà họ thiết kế cái hợp đồng Malo thôi, chứ hiện tại là chúng ta chưa chưa có Oracle để sử dụng trong Malo. Trong cái fund 13 thì bên Malo Team họ xin cấp vốn cho ba đề xuất, thì có một cái đề xuất duy nhất được cấp vốn chính là ờ, làm phát triển cái Oracle và tích hợp Oracle vào vào Malo. Thì sau khi mà họ thực hiện sau khi mà họ làm xong cái đề xuất đấy thì chúng ta sẽ có Oracle sử dụng trong Malo. Còn hiện tại là em sẽ giải thích ờ, cách mà họ áp dụng Oracle vào Malo. Nhưng mà hiện tại đây là cách cách cũ thôi. Còn trong cái đề xuất mới này mà họ phát triển, họ tích hợp Malo thì không biết nó có thay đổi gì không, thì để ờ, em đi nghe ngóng thêm rồi sẽ chia sẻ cho mọi người trong cái buổi số 8 nhé. Buổi số 8 chúng ta sẽ học về về Oracle mà. Thì trong cái hợp đồng bán token theo giá được cung cấp bởi Oracle này, thì đầu tiên là ờ, đây là cái người tạo ra cái token này, họ chuyển các token Hotkey này vào smart contract về cái tài khoản nội bộ của họ. Sau đó hợp đồng sẽ đợi cái Oracle cung cấp giá cho cái token Husky này dựa theo tỷ giá tính theo ADA. Thì đây anh chị em để thấy ở đây, chúng ta có thể hiểu đây là cái địa chỉ của cái Oracle. Và theo như em nghĩ thì cái bên cung cấp cái Oracle này họ sẽ ờ, quét hồi xưa họ triển khai ấy, thì em nghĩ là họ sẽ chạy tool tự động để quét những cái hợp đồng Malo được triển khai trên blockchain. Ví dụ như là cứ 1 phút quét một lần chẳng hạn, và họ sẽ tìm xem là những cái hợp đồng nào sử dụng Oracle của cái địa chỉ ví của họ này, thì họ sẽ tạo ra cái giao dịch để cung cấp cái thông tin mà cái hợp đồng ấy cần. Thì ở đây là hợp đồng này người ta viết như này, tức là người ta cần cái tỷ giá của cái token Husky so với ADA. Thì khi mà cái Oracle họ ờ, quest những cái hợp đồng được triển khai ấy, họ phát hiện ra cái hợp đồng này đang chờ đợi Oracle cung cấp cái giá. Cũng có đây nó chỉ là một cái choice thôi, tức là một cái lựa chọn để cho Oracle đưa ra cái câu trả lời của mình. Thì khi mà cái Oracle phát hiện ra thì nó sẽ tạo ra một cái transaction, cái redeemer sẽ là cái hành động choice, và cái câu trả lời ấy mà họ cung cấp. Anh chị em để ý là câu trả lời có thể có giá trị từ một này đến từng ngày. Thì đây nó sẽ tương với cái giá của Husky so với ADA tính theo Lovelace. Thì tại cái thời điểm Oracle họ tạo ra cái transaction và cung cấp thông tin về giá ấy, thì giá của Husky so với Lovelace bao nhiêu thì họ sẽ cung cấp đúng cái số đấy vào cho cái smart contract của Malo. Thì khi mà bên Oracle đã cung cấp xong cái giá nhất thì hợp đồng sẽ thực hiện cái bước tiếp theo là tính cái giá bán của cái token này. Thì họ sẽ lấy tất cả những cái token Husky có trong tài khoản nội bộ của người bán,
sau đó họ nhân với cái này và chia cho cái giá của họ, của bên Oracle họ cung cấp. Từ cái bước này là họ sẽ quy đổi làm sao đó để về cái lớp lace. Sau khi mà đã có giá bán dựa theo lớp lace rồi thì họ lưu vào một cái cái tên tên là cost đây. Thì về hợp đồng sẽ chuyển sang cái bước tiếp theo là hợp đồng sẽ đợi người mua là mẹ bạn Air Carry này sẽ chuyển cái số ADA, số lớp lay bằng với cái số, bằng với cái giá bán của cái số lượng token Husky này vào cho cái địa chỉ, vào cái tài khoản nội bộ của bạn người mua, vào của người bán. Thì khi mà chuyển xong thì hợp đồng sẽ trả tất cả những cái token Husky của người bán cho người mua. Ừm, để em ờ, tôi cần tạo một hợp đồng mẫu mẫu giống thế không? Anh chị em có câu hỏi gì về cái Oracle này không? Đầu tiên là sẽ ờ, người bán sẽ chuyển cái số lượng token mà họ muốn bán vào này. Ờ, người bán này, số lượng ở đây là họ currency ở đây thì sẽ là cái policy ID của cái tài khoản của người bán này. Sau đó thì họ sẽ đợi cái Oracle cung cấp cái giá của một cái token Husky này. Thì đây là khi mà họ tạo cái hợp đồng này thì họ đã biết sẵn cái địa chỉ ví của cái Oracle đấy rồi, của bên cung cấp cái dịch vụ Oracle đấy rồi. Thì họ sẽ thiết kế hợp đồng để hợp đồng ờ, chờ cái Oracle trả lời cái câu hỏi là giá của Husky so với ADA là bao nhiêu đúng không? ADA, ờ, người trả lời câu hỏi này là cái địa chỉ của Oracle, địa chỉ ví của bên cung cấp dịch vụ Oracle, và cái giá trị mà họ có thể chọn sẽ từ, ví dụ 1 đến ờ, ngày đi, thì đây là giá của lớp lace. Ví dụ thế. Thì khi mà họ cung cấp cái giá trị là 1.000 thì ạ, 1.000 chẳng hạn, thì nó sẽ có tương ứng với cả, nó sẽ có nghĩa là một một husky này bằng 1.000 lớp lace. Sau khi mà Oracle cung cấp cái ờ, giá của cái token husky này xong thì hợp đồng sẽ tính cái số lượng lớp lace mà người mua sẽ phải chuyển vào hợp đồng để mua toàn bộ cái số lượng token có trong hợp đồng. Thì lúc này họ dùng một cái lệnh left để tính cái số tiền mà người mua cần phải chuyển vào hợp đồng. Ờ, giá bán đi, giá trị ở đây sẽ bằng ờ, cái
cái lựa chọn của cái Oracle choice name by này. Nhân về cả số lượng ờ, token có trong hợp đồng, thì ở đây chúng ta dùng phép nhân thôi. Value này, nhân này. Số lượng token có trong hợp đồng thì chúng ta sẽ sử dụng cái available currency from account này. Currency chúng ta copy cái currency bên trên, form account of là từ cái số lượng cái token currency có trong cái tài khoản nội bộ của người bán, sau đó nhân với cả cái giá tính theo Lovelace của một cái token Husky. Choice name ở đây chúng ta sẽ copy cái câu hỏi cái cặp tỷ giá này này, điền vào đây. Người trả lời câu hỏi là địa chỉ ví của Oracle. Thế thì ở chúng ta sẽ ra được số lượng Lovelace mà người mua cần phải chuyển vào hợp đồng. Đó, chúng ta gắn cái giá trị này vào vào một cái tên vào một cái định danh có tên là giá bán, và tiếp theo là hợp đồng sẽ đợi ờ, người mua chuyển cái số tiền bằng với cái giá bán này vào hợp đồng, thì ừm, chuyển tiền vào chúng ta dùng cái khẩu lệnh deposit này, bởi người mua này. Thôi mà ở thì chúng ta sẽ sử dụng cái giá trị được lưu trong cái định danh này, thì chúng ta sẽ dùng cái username này và copy cái tên định danh này bên trên này, chúng ta paste xuống dưới này. Currency thì ở đây chúng ta sẽ điền là Lovelace. Vào tài khoản ờ, vào tài khoản của người mua, vào tài khoản của người bán luôn. Thì ở đây chúng ta sẽ dùng cái role của người bán này. Sau khi người mua đã chuyển tiền vào tài khoản của người bán thì hợp đồng sẽ thực hiện một cái lệnh pay để ờ, chuyển cái số lượng token có trong tài khoản của người bán về cái địa chỉ ví bên ngoài của người mua. Continuous ở đây chúng ta có pay này. Người nhận là người mua, người nhận là cái địa chỉ ví bên ngoài này, chúng ta dùng cái cố định account ở này. Không phải, dùng cái khẩu lệnh party, dùng cái khẩu lệnh party để chuyển ra địa chỉ ví bên ngoài của người mua này. Số lượng thì là available currency này, tức là tất cả những cái token Husky có trong cái tài khoản của người bán. Currency thì chúng ta copy cái token này bên cho đây, từ cái tài khoản nội bộ của người bán, và cuối cùng là hợp đồng kết thúc. Đấy, thì đây là cái hợp đồng bán token dựa theo ờ, giá của mà Oracle cung cấp. Ví dụ khi mà chúng ta test thử cái token này, bắt đầu người bán sẽ chọn số lượng token mà họ muốn bán này. Ví dụ là muốn bán 20 cái token 200 cái token Husky đi. Bắt đầu này, có phải em phải chuyển à, chọn cái này nữa. Thời hạn chuyển token vào hợp đồng, thời hạn Oracle cung cấp dữ liệu, thời hạn người mua thanh toán. Em cho những cái số 1, 2, 3 vào đằng trước để nó sắp xếp theo tên, thì ờ, khi mà hiện ở bên simulator chúng ta sẽ dễ nhìn hơn. Đây 1, 2, 3 này. Thì bắt đầu là thời hạn chuyển token vào hợp đồng thì sẽ là ngày 26 đi. Thời hạn Oracle cung cấp dữ liệu là ngày 27. Thời hạn người mua thanh toán là ngày 28. Số lượng token muốn bán là 200. Ban đầu người bán sẽ chuyển 200 Husky vào cái tài khoản nội bộ bên trong hợp đồng của người bán. Sau đó là cái Oracle sẽ cung cấp cái giá của Husky tính theo Lovelace, ví dụ thế. Ờ, ở đây em lấy ví dụ một Husky bằng bằng 1.000 Lovelace.
Thì sau khi mà Oracle cung cấp dữ liệu xong thì hợp đồng sẽ đợi người mua thanh toán cái số tiền là 0,2 ADA, tức là 200.000 Lovelace, là bằng với 200 nhân với cả 1.000, đúng không? Thì khi mà người mua chuyển cái số tiền 0,2 ADA này vào hợp đồng thì hợp đồng sẽ thanh toán cái số tiền này cho người bán và chuyển 200 Husky cho người mua. Đấy là cái cách mà Oracle được tích hợp vào cái hợp đồng Malo trên Cardano, blockchain Cardano. Ờ, anh chị em có Thanh có câu hỏi gì ở đây? Alo, alo, Thanh ơi. Anh cho em hỏi là cái hợp đồng này là cái người cái vị thế người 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 mua là được định sẵn đúng không anh? Ờ, đúng rồi, đúng rồi. Tại Có vì nghĩa khi là mà họ họ tạo ra hợp đồng này thì họ sẽ phải min ra hai cái raw token, đúng không? Một cái token của người mua và một cái token của người bán. dạ. Thì cái token của người mua sẽ là gửi về cái địa chỉ ví mà họ muốn giao dịch. Thì hợp đồng còn này là hai hai người giao dịch trực tiếp với nhau. dạ. Còn ví dụ như mà cái hợp đồng này mình phát triển ra là kiểu là mình có một cái số lượng token đó, mình muốn mình cái kỳ vọng mình bán được mức giá đó, nhưng mà ví dụ như mình phát triển ra mình đẩy cái token đó lên một cái sàn phi tập trung nào đó, hay là chỉ có một người mua ngẫu nhiên được không anh? Ờ, được, thì cái raw token này nó là một cái NFT bình thường thôi mà. Thì chúng ta có Ừ. thể bán nó trên sàn nếu mà sàn chấp nhận giao dịch đấy. Nếu mà sàn chấp nhận ờ, list cái token, cái raw token của chúng ta lên sàn. Mà ví dụ như một cái cách đó là mình phải phải phát triển cái hợp đồng theo một cái hướng khác hay sao anh? Không, hợp đồng Malo thì vẫn như thế thôi mà. Cái raw token ấy thì ờ, chúng ta chỉ biết người mua là ai, đúng không ạ? Thì có phải anh đang hỏi là chúng ta có thể bán cái raw token này lên sàn, ai Đúng mua được rồi, cái raw token này thì sẽ có quyền mua cái Husky ở trong hợp đồng, đúng không ạ? đúng rồi, đúng rồi, dạ. Thì cái hợp đồng Malo chúng ta sẽ y xí nhai thôi, không thay đổi gì cả. Cái em đang muốn nói là cái sàn mà chúng ta list cái raw token của người mua lên đấy, thì không biết là họ có cho phép chúng ta giao dịch cái cái token đấy không. Dạ, tại vì đối với em hiểu là ví dụ cái đó là khi mà cái hợp đồng của mình kê ở mức giá đó, thì có nghĩa là khi mà cái đến cái biến đến cái thời gian mà Oracle cung cấp cái giá khớp với lại cái giá mà mình lựa chọn á, thì có nghĩa là cái hợp đồng nó sẽ tự đẩy cái NFT đó lên sàn đúng không anh? Không, cái thiết kế hiện tại thì chúng ta không không set được cái giá giá mà chúng ta muốn bán, hoặc là chúng ta có thể sửa cái hợp đồng này để nếu mà cái giá chúng ta giá Oracle họ cung cấp ấy mà lớn hơn cái giá mà chúng ta kỳ vọng thì chúng ta mới bán cái token Husky trong hợp đồng. Còn nếu mà cái giá ờ, mà Oracle cung cấp mà nhỏ hơn cái giá mà chúng ta kỳ vọng thì hợp đồng sẽ không bán, mà nó sẽ close để nó trả lại cái Husky về cho chúng ta, về cho người bán. Dạ rồi, rồi. Dạ, em cảm ơn em. Dạ vâng. Thế nó lại là không cái trường hợp nào là trả lại cái token cho người bán ạ? Như ví dụ ở ví đây em dụ ví dụ như là người bán không ai muốn mua bán chẳng cái Husky ví dụ người bán muốn bán cái Husky này với giá là 0,1 ADA trở lên, thì tại cái thời điểm mà Oracle người ta quét ra cái hợp đồng này và người ta đẩy cái dữ liệu giá vào, thì lấy ví dụ giá của Husky đang là 0,01 chẳng hạn, thì đang nhỏ hơn cái giá kỳ vọng mà người bán họ muốn bán, đúng không ạ? Thì lúc này chúng ta phải có thêm một cái điều kiện if observation ấy, cái khẩu lệnh ấy, để chúng ta kiểm tra xem là cái giá mà bên Oracle họ cung cấp có lớn hơn cái giá mà chúng ta kỳ vọng hay không. Nếu mà giá lớn hơn thì chúng ta mới thực hiện, mới cho phép người mua deposit tiền vào để mua token. Và nếu mà giá Oracle cung cấp, tức là cái giá hiện tại của cái đồng Husky này đang nhỏ hơn cái giá kỳ vọng của chúng ta là 0,1 ADA,
thì hợp đồng sẽ rẽ sang kênh nhánh là không bán, không cho người mua deposit vào. Thì tức là lúc hợp đồng sẽ close đây, em để em làm luôn. Đấy, sau khi mà chúng ta đã ờ, sau khi Oracle đã cung cấp cái giá đúng không ạ, thì chúng ta sẽ có một cái khối lệnh là uh, if observation. Đây chúng ta sẽ kiểm tra xem là cái giá mà Oracle cung cấp có đúng với cái giá mà chúng ta kỳ vọng muốn bán hay không. Thì ở đây chúng ta sẽ kiểm tra điều kiện là greater or equal to này. Đây là giá trị đầu tiên, là cái giá trị mà cái Oracle họ cung cấp này, thì sẽ bằng cái choice này đúng không ạ? Điều kiện là cái giá hiện tại có lớn hơn hoặc bằng cái giá mà chúng ta mong muốn hay không. Thì ở đây cái giá mà chúng ta mong muốn thì sẽ là một cái tham số đi, giá bán kỳ vọng đi. Nếu mà lớn hơn thì chúng ta mới cho phép người mua chuyển tiền vào hợp đồng, thì chúng ta sẽ kéo cái khối lệnh left vào chỗ cái chỗ này. Còn ngược lại nếu mà nó nhỏ hơn thì ở đây chúng ta sẽ close luôn cái hợp đồng đấy. Thế, thì em ví dụ nhé, bán 200 cái token Husky này, giá kỳ vọng của chúng ta là 1.000 lớp days đi. Sau khi mà người bán chuyển Husky vào trong đồng thì bắt đầu đến Oracle sẽ cung cấp cái giá hiện tại của cái Husky đấy, hoặc là chúng ta có thể dùng một cái khối lệnh quen để chờ một khoảng thời gian, sau đó Oracle mới được cung cấp cái giá. Tức là chúng ta bán trong tương lai ấy, chứ không bán ngay lập tức ấy. Thì ở đây là đang thiết kế là hợp đồng đang thiết kế là Oracle sẽ cung cấp cái giá ngay lập tức. Thì ví dụ cái Oracle cung cấp cái giá hiện tại đang là 900 lớp play chẳng hạn, thì ở lúc này thì hợp đồng Malo nó sẽ kiểm tra cái giá hiện tại là 900 nhỏ hơn cái giá kỳ vọng mà chúng ta muốn bán là 1.000, thì nó sẽ không cho người mua có thể ờ, mua cái token đấy nữa, mà nó sẽ trả lại 200 Husky cho người bán. Ngược lại nếu mà cái Oracle cung cấp cái giá là lớn hơn hoặc bằng cái giá mà chúng ta kỳ vọng, ví dụ 1.100 đi, thì đây là hợp đồng sẽ bắt đầu đợi người mua chuyển tiền vào để thanh toán cái giao dịch cái token Husky đấy. Thanh hiểu chưa? Em hiểu rồi thầy ạ. Vâng. Ok, tiếp theo là hợp đồng số 11. Cái hợp đồng số 11 này thì cái thiết kế của họ, cái ý tưởng của họ là họ sẽ tạo ra một cái hợp đồng bao lâu cho 5 người tham gia đấu giá một cái NFT. Và cái yêu cầu của cái hợp đồng đấu giá này là ờ, bất kỳ ai trong 5 người đấy đều có thể đấu giá theo thứ tự, thứ tự nào cũng được, không cần phải người này trước người kia, miễn sao cái giá mà họ đưa ra phải lớn hơn cái giá trước đó. Ngoài ra thì họ có thể đưa ra giá nhiều lần, và đến một cái thời điểm khi kết thúc cái phiên đấu giá đấy, ai là người đưa ra cái giá cao nhất thì sẽ là người sở hữu được cái NFT đấy, và những người còn lại thì sẽ được hoàn trả lại cái cái số tiền mà họ đã ờ, chuyển vào hợp đồng để đấu giá. Thì tại vì cái hợp đồng này nó có rất nhiều cái cái những cái trường hợp có thể xảy ra đúng không ạ? Ban đầu là 5 người thì
bất kỳ ai trong năm của họ đều có thể ờ, ừm, đưa ra cái số tiền mà họ muốn đấu giá. Sau đó hợp đồng sẽ đợi tiếp 100 năm người đấy đưa ra cái mức giá tiếp theo, và sau đó họ lại tiếp tục đợi tiếp. Vậy thì anh chị em để ý là ở đây chúng ta sẽ có rất nhiều vòng lặp quen lồng nhau. Thì để mà tạo ra được cái hợp đồng này thì chúng ta sẽ phải sử dụng Haskell hoặc là JavaScript để tạo ra, để generate ra cái hợp đồng đấy, chứ nếu mà kéo bằng Blockly thì rất là vất vả. Giống như cái ví dụ mà chúng ta chuyển ờ, cho vay mà thanh toán 30 tháng hoặc là 36 tháng ấy. Đấy. Thì khi đấy chúng ta phải sử dụng đệ quy để tạo ra được cái hợp đồng đấu giá đấy. Ở đây là họ chỉ cung cấp cái hướng dẫn chạy hợp đồng này bằng Malo xử lý. Và ờ, đây là cái đoạn mã bằng Haskell mà họ dùng để tạo ra cái hợp đồng đấy này. Thì ở đây họ có giải họ có giải thích là họ tạo ra hợp đồng đấu giá này để chứng minh cái tác dụng của cái Merkleization cho những cái hợp đồng Malo contract. Ờ, tại vì anh chị em nhớ là khi mà chúng ta triển khai cái hợp đồng Malo lên blockchain ấy, thì cái nội dung của hợp đồng đấy sẽ được lưu trong cái datum, đúng không ạ? Mà cái datum đấy nó chỉ có nó sẽ bị giới hạn kích thước, tại vì mỗi cái transaction sẽ có một cái kích thước cố định là 16 kilobyte. Thì cái datum trong cái UTXO đấy nó chỉ lưu được cái hợp đồng có kích thước nhất định. Nếu mà hợp đồng chúng ta to quá thì nó sẽ không lưu, nó không sẽ không không lưu vừa cái nội dung của hợp đồng chúng ta trong cái datum của cái UTXO. Thì đây họ sẽ sử dụng một cái kỹ thuật là Merkleization. Tức là đây họ giải thích là nếu mà không có Merkleization này thì cái nội dung hợp đồng được được lưu trong cái file đấy sẽ có kích thước là 990 megabyte, và nó sẽ có 940.000 những cái case statement. Cái case statement là những cái để trong cái web này, đây là một cái case này. Và nếu mà chúng ta có thêm một cái uh, action deposit nữa thì đây sẽ là một cái case thứ hai trong cái web đấy. khi mà khi mà chúng ta close đặt chỗ này, ví dụ đây là chúng ta có ba cái deposit trong một cái web, đúng không ạ? Thì khi mà chúng ta xem bằng Malo thì ở đây sẽ có ba cái case này. Thì ở đây họ ờ, họ giải thích là nếu mà chúng ta không dùng cái kỹ thuật Merkleization thì nó sẽ hợp đồng sẽ có dung lượng là 990 megabyte và có tất cả là 940.000 cái statement. Tuy nhiên nếu mà chúng ta sử dụng cái Merkleization ấy, thì cái nội dung hợp đồng chúng ta sẽ chỉ còn là 9,8 megabyte, và nó sẽ có 150.000 cái Merkleization case. Thì ấy, em giải thích là cái cái Merkleization case nó người ta sử dụng như thế nào. Ví dụ em mở một cái example ấy. Ờ, cái Merkleization ấy thì cái mục đích của nó là nó sẽ
mã hóa một phần, ờ, mã hóa những cái phần mà chúng ta chưa cần thiết trong cái bước hiện tại của hợp đồng Malo. Em ví dụ, ờ, cứ cái chỗ nào có cái case thì có chỗ nào có cái hành động mà hợp đồng đang đợi ấy, thì nó sẽ mã hóa thành một cái mã. Ở đây em ví dụ khi mà chúng ta mã hóa cái hành động này thành một cái mã chẳng hạn, thì em minh họa bằng một cái đây, rút gọn thành nó là như này, và sau đấy người ta lại mã hóa tiếp cái case này thành một cái mã tiếp thứ hai, thì nó sẽ được gọn gọn như thế này. Và sau đấy người ta mã hóa tiếp cái case thứ ba là được như này, mã hóa tiếp cái case thứ tư là được như này, và cuối cùng là hợp đồng của chúng ta sẽ ờ, nó sẽ được thu gọn lại chỉ gồm như này thôi. Và đây đây là một cái chuỗi ký tự mã hóa nhé, chứ chứ nó không phải là một cái cố lệnh đâu. Mình sẽ nối một cái chuỗi ký tự mã hóa đại diện cho những cái cố lệnh ở bên trong này. Đấy thì khi mà khi mà triển khai hợp đồng này lên blockchain ấy, thì ban đầu là hợp đồng nó chỉ quan tâm là cái hành động mà nó đợi, cái hành động tiếp theo mà nó đang chờ đợi là gì, đúng không ạ? Chứ nó không quan tâm là những cái hành động sau này. Thì khi mà đây là hành động tiếp theo mà nó đợi này, khi mà cái người bảo lãnh người ta đã gửi cái số tiền này vào hợp đồng, sau khi gửi xong thì nó sẽ thay đổi cái trạng thái hiện tại của hợp đồng. Ờ, và lúc này hợp đồng nó sẽ ờ, cung cấp cái phần tiếp theo của cái hợp đồng đấy. Đây thì nó sẽ cung cấp một cái phần như này, thì lúc này là cái phần còn lại của hợp đồng ấy thì sẽ được thay thế từ cái này thành một cái hợp đồng như thế này, và cái phần này vẫn là cái phần mã hóa nhé. Lúc này hợp đồng người ta tiếp tục quan tâm đến là cái hành động tiếp theo là gì, có phải là lender, từ người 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 cho vay chuyển tiền vào để cho người người vay, đúng không ạ? Thì sau khi mà người cho vay tạo một cái giao dịch để chuyển tiền vào hợp đồng xong, thì lúc này người cho vay cũng phải cung cấp cái phần tiếp theo của cái hợp đồng ban đầu đấy. Thì khi mà cung cấp cái phần tiếp theo đấy lên cái Parallel blockchain, thì nó sẽ so sánh cái nội dung của cái phần tiếp theo đấy với cả cái phần mã hóa, cái phần hash này, nếu mà giống nhau thì là ok. Thì ví dụ như là cái cái người cho vay ấy, họ cung cấp phần tiếp theo của hợp đồng là như này, và nếu mà nó giống cái mã của nó giống với cái mã được lưu trong cái phần này, thì hợp đồng sẽ hợp lệ, và nó sẽ cập nhật là cái phần tiếp theo của hợp đồng nó sẽ gồm những cái hành động này, và cái dần dần như thế. Thì tại một cái thời điểm thì cái nội dung của hợp đồng trong cái UTXO ấy, nó chỉ thay vì toàn bộ hợp đồng từ đầu đến cuối nó chỉ lưu cái hành động tiếp theo mà nó đang chờ đợi là gì, và sau khi chờ đợi xong thì cái mã của cái đoạn hợp đồng mà nó cần thực hiện tiếp theo đó là gì. khi mà người Khi mà một bên tham gia, người ta tạo một cái giao dịch để thực hiện cái hành động mà hợp đồng đang chờ đợi, thì người đó cũng sẽ cung cấp cái nội dung, cái phần tiếp theo của hợp đồng. Thì khi mà cái giao dịch ấy được gửi lên blockchain, thì cái đó nó sẽ so sánh là cái nội dung mà người ta cung cấp, ờ, cái phần hash của cái nội dung đấy nó có giống với cả cái đoạn hash Merkleization được lưu trong cái hợp đồng cũ hay không. Nếu mà giống nhau thì nó sẽ thay thế cái hợp đồng hiện tại bằng cái hợp đồng mới. Và trong cái hợp đồng mới này thì cái phần tiếp theo này nó cũng là cái mã hash của cái phần phần tiếp theo nữa. Thì không biết là anh chị em có hiểu được cái ý tưởng của cái Merkleization này không? Tức là, tại tại một thời điểm thì hợp đồng ban đầu của chúng ta chỉ quan tâm là cái hành động tiếp theo mà nó chờ đợi là gì, chứ nó không
không cần phải lưu toàn bộ nội dung của tất cả các phần còn lại trong hợp đồng, đúng không ạ? Thì những cái phần còn lại mà chúng ta chưa dùng đến thì nó sẽ cho vào một cái hàm hàm băm để tạo ra được một cái mã hash ờ, duy nhất, ờ, đại diện cho cái phần còn lại chưa dùng đến của hợp đồng. Và chúng ta lưu cái mã hash đấy vào cái hợp đồng, vào cái chỗ chúng ta thay thế cái mã hash đấy vào cái phần còn lại mà chúng ta chưa dùng đến ấy, trong hợp đồng, thì lúc này hợp đồng sẽ rút gọn đi rất là nhiều. Và khi mà một bên giao dịch một bên tham gia hợp đồng họ muốn họ giao cái transaction để thực hiện một cái hành động, thì ngoài những cái ờ, thông tin ví dụ như là cái raw token này, cái số cái redeemer này, thì họ sẽ cần phải cung cấp cái phần tiếp theo của hợp đồng đấy. Thì khi mà cái transaction đấy được đẩy lên blockchain thì cái Cardano nó sẽ hash cái phần tiếp theo mà người dùng họ cung cấp ấy, xem hai cái mã hash này nó có giống nhau hay không. Nếu mà giống nhau thì đây đúng là cái phần còn lại của hợp đồng. Thì trong trường hợp mà cái giao dịch đấy được lưu lại trên blockchain thì cái nội dung của hợp đồng sẽ được sẽ là cái nội dung mà người dùng họ cung cấp. Không biết anh chị em có câu hỏi gì không ạ? Ở đây là họ trong trong cái file mô tả chi tiết hợp đồng này thì họ không có cái thiết kế ở Brockley cho chúng ta xem. Nhưng mà ở đây chúng ta sẽ nhìn thấy là ờ, những cái hành động mà các bên tham gia ờ, sẽ thực hiện trong cái hợp đồng này. Đây là một cái ví dụ thôi về một cái phiên đấu giá. Bắt đầu là đúng vậy, nó là Merkle Tree ấy. Nếu như mình muốn viết hợp đồng đấu giá dưới dạng Brockley thì viết như nào? Viết dạng đơn giản 3 người thay vì 5 người như trong ví dụ. Ok, em cũng chưa thử đâu. Giờ chúng ta thử thử làm một cái nhé. Ban đầu là đợi chủ cái token sẽ gửi cái token vào hợp đồng để đấu giá, đúng không? Thì action đó sẽ là người người bán token này. Số lượng sẽ là ờ, số lượng token muốn bán, đúng không? Số lượng token muốn bán. Currency thì sẽ là cái token. Ở đây chúng ta điền place ID này. Tên của token đấy ví dụ như là một cái bức tranh chẳng hạn. Thì đây chúng ta sẽ chọn số lượng là một, tại vì nó là NFT mà. Vào tài khoản của người bán token này. Sau khi ờ, sau khi mà người bán token đã chuyển cái token vào để bắt đầu đấu giá, thì lúc này hợp đồng sẽ ờ, chờ chờ các bên tham gia đưa ra cái mức giá của họ, đúng không ạ? Action là deposit này. Tại vì bất kỳ ai đều có thể đưa ra giá và không theo một cái thứ tự nào cả, cho nên ở đây chúng ta đều chờ 130 người đưa ra cái mức giá của họ.
người mua một này. Cái, à tại vì chúng ta chưa biết là người mua họ sẽ đưa ra cái mức giá gì, cho nên ở đây chúng ta sẽ chưa dùng cái lệnh deposit ngay, mà chúng ta sẽ đưa ra một cái cố lệnh choice để cho ờ, người tham gia đấu giá họ chọn cái mức giá mà họ muốn đấu. Cho này, mức giá của người mua một, người mua một này, continue as. Họ có thể đưa ra mức giá từ một đến ví dụ như thế. Ngoài ra thì chúng ta có cho phép người mua hai và người mua ba đưa ra cái mức giá của mình. Em kéo đoạn đây cho dễ nhìn nhé. Khi mà người mua ờ, đưa ra cái mức giá mà họ muốn muốn đấu giá, thì lúc này họ sẽ phải chuyển vào cái số tiền tương ứng với cái giá mà họ đã đưa ra. Ờ, Sau đó thì chúng ta sẽ có một cái contract là ờ, đợi người ta chuyển tiền vào, đúng không ạ? Currency Lovelace, số tiền cần chuyển vào bằng với cả số số bằng với cả cái giá mà họ đã đưa ra. Thì đây là chúng ta sẽ dùng cái uh, choice name by này, mức giá của người mua một này, by người mua một này. Còn nếu mà không chuyển vào thì ờ, hợp đồng sẽ ờ, tạm thời em để close ở đấy nhé, để chúng ta làm tiếp những cái của những người tiếp theo. Ở dưới này chúng ta sẽ đợi người mua hai chuyển tiền vào này. Sau đó chúng ta đợi người mua ba chuyển tiền vào. Ok. Ờm, Ban đầu sau khi mà một bên đã đưa ra cái giá mà họ muốn, đúng không, thì lúc này hợp đồng sẽ tiếp tục đợi ờ, ờ, các bên tham gia đưa ra mức giá tiếp theo. Thì cái điều kiện mà chúng ta cần là cái mức giá tiếp theo phải lớn hơn cái mức giá đã được đưa ra trước đó. Thế và chúng ta sẽ phải lưu lại cái mức giá đã được đưa ra trước đó vào một cái ờ, biến đi, vào một cái tên định danh đi. Thì đây chúng ta sử dụng một cái khối lệnh là let, đúng không ạ?
Thì s- sau khi mà người mua đã chuyển tiền vào trong đồng này thì chúng ta sẽ gán cái ờ, để làm vòng lặp như này cho dễ. Ban đầu khi mà người bán token nhé, họ chuyển cái token bức tranh này vào hợp đồng thì cái này chúng ta sẽ gán một cái giá trị là mức giá lớn nhất, mức giá lớn nhất này. Ví dụ cái giá trị mặc định ban đầu của nó sẽ là một. Sau đó thì bắt đầu chúng ta đợi những người tham gia đấu giá đưa ra các mức giá mà họ muốn mua. Thì sau khi mà họ đưa ra một cái mức giá ấy xong thì chúng ta sẽ phải kiểm tra xem là cái mức giá mức giá mới mà họ đưa ra có lớn hơn cái mức giá lớn nhất trước đó hay không. Thì ở đây chúng ta sẽ trước khi mà chúng ta chờ người ta chuyển tiền vào này thì chúng ta sẽ có một cái if observation này. Nếu mà cái mức giá weight không, chúng ta phải lớn hơn thì ở đây chúng ta sẽ có điều kiện là weight k này, xong rồi cái giá mà họ đưa ra này phải lớn hơn cái giá lớn nhất hiện tại. Thì giá lớn nhất hiện tại thì chúng ta sẽ sử dụng cái use name này, mức giá lớn nhất tại thời điểm hiện tại này. Nếu mà lớn hơn cái mức giá lớn nhất tại thời điểm hiện tại thì chúng ta mới yêu cầu họ chuyển tiền vào. Còn nếu mà nhỏ hơn hoặc bằng cái mức giá lớn nhất tại thời điểm hiện tại thì chúng ta sẽ không cần họ chuyển tiền vào nữa và chúng ta sẽ close. Ờ, Sau khi mà họ đã chuyển tiền vào xong thì lúc này chúng ta sẽ ờ, cập nhật lại cái mức giá lớn nhất bằng với cả cái mức giá bằng với cả cái số tiền mà họ vừa đưa ra, đúng không? Thế nên chúng ta sẽ update lại cái thông tin của cái này bằng với cả cái giá này này. Sau đó thì chúng ta lại bắt đầu một cái vòng đấu giá mới. Thế thì chúng ta sẽ phải giới hạn là cái hợp đồng này được tối đa bao nhiêu vòng. Mỗi người có thể đưa ra nhiều mức giá nhưng mà tối đa là chúng ta có tổng cộng là khoảng 30 hoặc 50 cái lần lần đấu giá chẳng hạn. Thì khi mà đến cái lần 50 hoặc là khi mà hợp đồng đến thời hạn kết thúc thì cái người đưa ra mức giá cao nhất sẽ là người sở hữu cái NFT đấy. Ở đây là chúng ta đã xong cái đoạn đầu tiên rồi. Thì ở đây ngoài cái việc lưu cái mức giá lớn nhất ra thì chúng ta còn phải lưu thêm cái thông tin của ừm, ở đây em đang nghĩ là chúng ta có cần ai là người đưa ra cái mức giá lớn nhất hay không, để sau này khi mà hợp đồng kết thúc thì nó còn biết là cái token này ai sẽ là người chiến thắng, hay nói cách khác là cái token này sẽ được ờ, chuyển cho ai.
hoặc là nếu mà chúng ta không lưu tên của người đưa ra mức giá lớn nhất thì sau này khi mà hợp đồng kết thúc chúng ta phải kiểm tra xem là ai là người còn còn tiền trong tài khoản. Ví dụ nhé, ví dụ có ba người đấu giá đúng không ạ, người một, người hai, người ba, người A, người B, người C chẳng hạn thế. Thì ví dụ người A đưa ra cái mức giá lớn nhất là 10 ADA, sau đó hợp đồng lưu lại cái cái mức giá lớn nhất là mua bằng 10. Tiếp theo người B đưa ra cái mức giá tiếp theo là 15 ADA, thì hợp đồng kiểm tra sẽ thấy là 15 lớn hơn 10 thì sẽ cho phép người B deposit cái số tiền 15 ADA vào hợp đồng. Thì sau đó hợp đồng sẽ phải trả lại cái 10 ADA cho người A, thì tức là cái hợp đồng của chúng ta chỉ lưu cái số tiền lớn nhất thôi, còn những cái số tiền được những người khác chuyển vào trước đó thì sẽ trả lại cho người ta. Vậy thì đến thời điểm kết thúc hợp đồng thì chúng ta sẽ phải kiểm tra xem là ai sẽ là người còn tiền trong tài khoản. tại vì người cuối cùng Tại vì người đưa ra cái mức giá lớn nhất cuối cùng sẽ là người duy nhất còn cái số tiền đó trong tài khoản, còn những người còn lại thì hợp đồng nó đã trả trả về cái tiền từ từ bước trước đó rồi. Thì nếu mà làm như thế thì chúng ta sẽ không cần phải kiểm tra, không không cần phải lưu cái tên của người đưa ra mức giá lớn nhất nữa, mà chúng ta sau này chúng ta chỉ cần kiểm tra cái số dư tài khoản của của ba người, xem ai có số dư lớn không thì người đấy sẽ là người người chiến thắng. Đúng không? Đây sau khi mà có mức giá lớn nhất hiện tại này thì chúng ta lại copy cái lệnh quen này, lại cho vào cái bên trong cái phần left này đây, và nó cứ lặp lại như thế. Để em update nốt cho ba người còn lại nhé, cho hai người còn lại. Mức giá của sau khi mà người mua đưa ra mức giá của họ này, if observation này, nếu mà mức giá của người mua thứ hai lớn hơn mức giá hiện tại thì chúng ta mới cho người mua thứ hai chuyển tiền vào hợp đồng, đúng không ạ? Bị mất cái gì đây rồi? Choice name by, đấy nếu mà hợp đồng này chúng ta không dùng Haskell hoặc là JavaScript viết thì cũng vỡ mặt, bởi vì nó trông thì đơn giản nhưng mà nếu mà số lượng người tăng lên thì nó lồng nhau rất là nhiều, sẽ tạo ra rất là nhiều những cái hành động, những cái action. Sai của mua thứ hai này tương tự như thế, chúng ta cũng trong trường hợp mà người mua thứ ba là người đưa ra cái mức giá thì chúng ta cũng sẽ kiểm tra xem là cái mức giá mà người mua thứ ba đưa ra có lớn hơn cái mức giá hiện tại hay không. Người mua thứ ba này, nếu mà lớn hơn thì chúng ta mới cho người mua thứ ba chuyển tiền vào hợp đồng. Người mua thứ ba này, sau khi chúng ta cập nhật lại mức giá của người mua thứ ba thì chúng ta phải phải hoàn trả lại tiền cho người mua ờ, thứ nhất và người mua thứ hai, sau đó chúng ta bắt đầu một cái vòng đấu giá mới. Ờ, đây là một cái quen này là một cái vòng đấu giá này. trước khi
Trước khi gắn cái giá mới thì em sẽ dùng lệnh pay để hoàn trả lại tiền cho người mua số một và cho người mua số 2 và người mua số ba. Pay là người mua số 2 trả lại tất cả ờ, số tiền có trong tài khoản của người mua thứ hai. Tương tự như thế chúng ta cũng trả lại tiền cho người mua thứ ba. Sau đó chúng ta mới gắn cái mức giá mới, mức giá lớn nhất hiện tại bằng cái mức giá mà người mua số một vừa cung cấp. Ở đây cũng tương tự, chúng ta nếu mà người mua thứ hai là người đưa ra cái mức giá lớn nhất thì chúng ta sẽ trả lại tiền cho người mua số một và người mua số ba. Ở dưới này cũng tương tự, nếu mà người mua thứ ba là người mua đưa ra mức giá lớn nhất thì chúng ta sẽ hoàn trả lại tiền cho người mua số một và người mua số hai. Sau khi chúng ta đã cập nhật được cái mức giá lớn nhất xong thì chúng ta sẽ bắt đầu một cái vòng đấu giá mới. Lúc này chúng ta à, lại chờ đợi cả ba người tham gia đấu giá để họ đưa ra cái mức giá mới của họ, và tiếp tục nó lại lặp lại giống y xì như cái vòng trước. Nếu mà người mua số một đưa ra cái mức giá mà nó lớn hơn cái mức giá lớn nhất thì chúng ta sẽ chờ người mua số một chuyển tiền vào hợp đồng. Nếu mà người mua số một chuyển tiền vào hợp đồng thì chúng ta sẽ hoàn trả lại tiền của những người mua khác, và chúng ta sẽ cập nhật cái mức giá mới nhất bằng cái mức giá mà người số một vừa đưa ra. Còn ở đây chúng ta cần phải xử lý những cái phần timeout nữa này. Ví dụ nhé, ví dụ nếu mà người mua số một đưa ra cái mức giá mà nhỏ hơn cái mức giá hiện tại thì chúng ta thay vì close ở đây thì chúng ta phải bắt đầu một cái vòng đấu giá mới ở chỗ này, ở chỗ cái chỗ else này. Đấy. Tiếp theo nếu mà người mua số một đưa ra cái mức giá lớn hơn rồi, nhưng mà đến cái thời điểm đấy, cái hạn hợp đồng chờ mà người mua số một vẫn chưa chưa cung cấp chưa chuyển tiền vào hợp đồng, thì ở chỗ này thay vì close thì chúng ta cũng phải bắt đầu một cái vòng đấu giá mới ở cái chỗ này. Bắt đầu một cái vòng đấu giá mới tức là chúng ta copy toàn bộ cái phần when này, chúng ta ghép vào cái phần này. Đấy. Chỗ này anh chị có ờ, hiểu chỗ này nữa. Thì sau khi mà ghép hết tất cả cái này với nhau thì chúng ta sẽ được một cái vòng đấu giá hoàn chỉnh, và nó sẽ lồng ghép nhau rất là nhiều. Ý tưởng nhất ban đầu, ý tưởng là ban đầu là người bán token này, họ chuyển cái token NFT của họ vào hợp đồng của chúng ta. Sau đó chúng ta set cái giá lớn nhất hiện tại mặc định là bằng một một lớp lace. Sau đó chúng ta sẽ đợi tất cả những cái người tham gia đấu giá họ đưa ra cái mức giá mà họ muốn mua. Thì trong trường hợp mà bất kỳ một bên nào đưa ra cái mức giá của họ thì hợp đồng sẽ rẽ nhánh thực hiện những cái công việc tiếp theo ở trong cái phần đấy. Ví dụ người người mua đầu tiên đưa ra cái mức giá là 10 lớp lace, thì hợp đồng sẽ kiểm tra xem là cái mức giá mà họ đưa ra 10 lớp lace còn lớn hơn cái mức giá lớn nhất hiện tại hay không. Thì lúc này mức giá lớn nhất hiện tại đang mặc định là bằng một, đúng không ạ? Thì đúng cái mức giá mới đưa ra nó lớn hơn mức giá lớn nhất hiện tại, thì hợp đồng sẽ chuyển sang bước tiếp theo là đợi cái người mua số một người ta chuyển 10 lớp lace vào hợp đồng. Nếu mà người mua số một chuyển 10 lớp lace vào hợp đồng thì
Ờ, thì hợp đồng sẽ cập nhật lại cái số tiền lớn nhất bằng số 10 và ờ, trả lại những cái số tiền mà người mua số 2 và người mua số 3 đã chuyển vào hợp đồng trước đó. Sau đó hợp đồng sẽ bắt đầu một cái vòng đấu giá mới. Anh chị em ok cái hợp đồng này chưa? Tại vì nó có nhiều trường hợp quá nên em không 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 ghép được bằng lớp lay để có thể test cái simulator này. Nhưng mà khi mà chúng ta xem một cái kịch bản mà họ đưa ra ở đây, ờ, Christopher Marlowe này là cái người mà bán ra cái token đấy nhé. Bắt đầu họ ờ, triển khai cái hợp đồng này lên blockchain này, sau đó họ nó chuyển cái token đấy vào hợp đồng. Cái token này là tên là Beer Garden này. Sau đó Mary là người đấu giá đầu tiên này, đưa ra mức giá là 5 ADA này. Sau đó Mary sẽ chuyển cái số tiền 5 ADA đấy vào hợp đồng. Sau đó là Elizabeth sẽ đưa ra cái mức giá tiếp theo là 15 ADA này. Sau đó Elizabeth sẽ chuyển cái số tiền 15 ADA đấy vào hợp đồng. Sau đó Mary, tức là người đấu giá số 1 này, sau đó Mary sẽ đưa ra mức giá tiếp theo là 25 ADA và Mary sẽ chuyển cái số tiền ở đây là người ta viết là additional ADA, tức là người ta chuyển cái số tiền còn thiếu thôi. Ví dụ ở trước đó là Mary đã chuyển 5 ADA vào hợp đồng rồi đúng không ạ? Bây giờ Mary đưa ra cái mức giá mới là 25 ADA, thì lúc này Mary chỉ cần chuyển tiếp theo 20 ADA vào hợp đồng. Tức ở đây họ thiết kế không giống như cái hợp đồng mà em thiết kế. Tức là sau mỗi vòng của em sẽ trả lại cái số tiền của ờ, của các bên, của những người không đưa ra mức giá lớn nhất, trả lại cho người ta. Còn ở đây cái cái hợp đồng đấu giá mà họ thiết kế là họ sẽ vẫn giữ lại những cái số tiền, và khi mà đưa ra mức giá mới thì họ sẽ cái người đấu giá chỉ cần chuyển cái số tiền còn thiếu vào hợp đồng là đủ. Tiếp theo Francis là người đấu giá thứ ba này, anh ấy đưa ra mức giá là 30 ADA này và Francis chuyển số tiền 30 ADA để vào hợp đồng. Tiếp theo Elizabeth đấu giá mức giá mới là 40 này, thì cô ấy chỉ cần chuyển thêm 15 ADA vào hợp đồng, tại vì trước đấy là cô ấy đã chuyển 25 ạ. à, Trước đấy cô ấy chuyển 15 ADA rồi thì bây giờ cô ấy chỉ cần chuyển 25 ADA thôi là ok. Tiếp theo Mary đưa ra cái mức giá cuối cùng là 50 ADA này, thì trước đấy Mary đã có 25 ADA trong hợp đồng rồi, thì bây giờ Mary chỉ cần chuyển thêm 25 ADA nữa thôi là đủ số tiền mà cô ấy đấu giá. Sau đó hợp đồng sẽ được thông thông báo để ờ, chuyển để chuyển cái token, cái LT này cho Mary và chuyển 50 ADA cho người bán token. Thì ở đây họ sử dụng cái notify là ờ, cái cái khối lệnh này, nhưng mà em không rõ là bây giờ còn dùng được cái khối lệnh hay không. Ừm, Sau đó hợp đồng lại được notify thì nó giống như những cái ờ, deposit hay là choice thôi, thì một bên tham gia cũng tạo ra một cái transaction, cái redeemer là cái notify và không có một cái thông tin gì cả. Ví dụ như là cái choice thì trong cái redeemer chúng ta sẽ có cái câu trả lời mà người ta muốn cung cấp là gì. Trong deposit thì cái redeemer sẽ lưu cái số tiền mà người ta muốn deposit vào hợp đồng. Còn trong notification thì nó chỉ là một cái redeemer rộng thôi, để nó thay đổi trạng thái hợp đồng, mà nó không cần phải có một cái
cái dữ liệu gì thêm cả. Contract ý. Tiếp theo hợp đồng sẽ được thông báo để trả lại số tiền thừa cho người đấu giá, cho những người đấu giá còn lại. Và cuối cùng thì những người tham gia đấu giá sẽ lấy cái số tiền của mình từ cái payout address. Đấy là cái cách mà họ thiết kế cái hợp đồng Oracle, cái hợp đồng đấu giá của họ. Ờ, anh sang có câu hỏi gì không? Dạ. Ờ, vậy chúng ta đã ờ, giới thiệu được cái hợp đồng số 6, số 10 và số 11. Vẫn còn một ít thời gian, anh chị có muốn tìm hiểu thêm hợp đồng nào không? Số 6 rồi này, số 10 rồi này, số 11 rồi này, số 14. Anh Kiên xong việc rồi anh Kiên. Ok, chúng ta tìm hiểu tiếp theo hợp đồng số 14. Hợp đồng số 14 này là người ta đưa ra một cái ví dụ để kết hợp giữa Malo và một cái tính năng định vị các cái token để em đây. Thì ý tưởng của cái hợp đồng này thì họ sẽ kết hợp với một cái ứng dụng tên là Cardano Beam. Đây là một cái ờ, cái ứng dụng, cái nền tảng được cấp vốn ở trong cái Fund 8, và cái ý tưởng của họ là họ sẽ lưu cái điện cái tọa độ GPS, gắn cái tọa độ đấy vào trong một cái token. Và những người người nào mà muốn lấy cái token đấy thì phải đến đúng cái địa địa điểm đấy, tương với cái vị trí GPS đấy, và họ sử dụng cái app mobile của Carabin này, thì họ mới có thể rút được cái token đấy về cái địa chỉ ví của họ. Để em giải thích thêm một chút về cái app, cái nền tảng Carabin này nhé. Thì ờ, họ sẽ có một cái smart contract, và ở đây chúng ta có hai bên, là một bên là người trao, một bên là người sẽ sẽ gì. Em lấy ví dụ về một cái cuộc thi marathon đi, cuộc thi chạy đi, thì trong cái cuộc thi ấy sẽ có nhiều cái chặng đường, nhiều cái cột mốc, đúng không ạ? Thì cái người tổ chức cái cuộc thi đấy, người ta sẽ gắn một số uh, ADA, gọi là phần thưởng, cho từng cái cột mốc, để khi mà những người tham gia cái cuộc thi chạy đấy, khi mà người ta đến được cái địa điểm đấy, thì người ta có thể sử dụng cái ứng dụng Cardano Beam này để lấy được cái ADA có ở cái cột mốc đấy về cái địa chỉ ví của họ. Thì cách mà họ set up cái cuộc chơi này, có cái cuộc thi này, là cái ban tổ chức cuộc thi marathon ấy, họ sẽ vào cái website Cardano Beam này, ở phiên bản website nhé. Họ sẽ đăng nhập vào cái Cloud Beam này, và họ sẽ chọn những cái địa điểm để gắn họ sẽ gắn phần thưởng, ví dụ như ADA hoặc là token khác chẳng hạn. Họ sẽ gắn ADA vào từng cái vị trí trên cái bản đồ. Thì khi mà họ làm cái hành động gắn ADA vào vị trí ấy, thì bản chất ở đằng sau nó sẽ tạo ra một cái giao dịch
nó sẽ lưu cái tọa độ của cái vị trí đấy ờ, theo kinh độ và vĩ độ chẳng hạn. Nó sẽ tạo ra một cái giao như thế, và nó chuyển cái phần thưởng ADA đấy vào một cái smart contract, và cái tọa độ đấy nó sẽ được lưu trong cái datum của cái UTXO chứa cái phần thưởng đấy, và cái UTXO đấy được được khóa bởi cái smart contract. Thì khi mà người người chơi ấy, họ chạy đến cái địa điểm đấy, họ sẽ mở cái ứng dụng Cardano Beam trên điện thoại của họ ra, và họ sẽ chia sẻ cái cái định vị của cái điện thoại đấy, cái dữ liệu định vị cho cái ứng dụng Cardano Beam này. Thì lúc này cái ứng dụng này nó sẽ đọc được cái tọa độ hiện tại của người chơi, và khi mà người chơi họ ấn vào cái nút nhận thưởng chẳng hạn, thì bản chất đằng sau nó tạo ra một cái giao dịch, và nó sẽ lấy cái tọa độ hiện tại của người chơi lưu vào trong cái redeemer. Và nó sẽ đẩy cái giao dịch đấy lên blockchain để mở khóa cái phần thưởng được khóa trong smart contract. Khi mà cái giao dịch đấy được đẩy lên blockchain thì những cái câu lệnh có trong smart contract sẽ được thực thi, đúng không ạ? Thì những cái điều kiện ở trong cái smart contract đấy nó sẽ kiểm tra xem là cái ờ, cái location, cái vị trí hiện tại của người chơi nó có gần với cái vị trí của tương ứng với cái phần thưởng đang được khóa trong smart contract hay không. Nếu mà gần nhau, gần ở đây có nghĩa là cách cái nằm trong bán kính khoảng 10 mét chẳng hạn, thì người ta phải cộng trừ cái kinh độ và vĩ độ để tìm ra khoảng cách giữa hai địa điểm. Thì đây nếu mà nằm trong cái khoảng bán kính 10 mét thì thì cái giao dịch đấy sẽ hợp lệ, và cái số tiền được khóa trong cái smart contract đấy sẽ được mở khóa để chuyển về ví của người chơi. Thì đấy là cái cách mà họ thiết kế cái ứng dụng Cardano Beam để khóa những cái token trong smart contract, và chỉ mở khóa khi mà ờ, người chơi đến một cái địa điểm nhất định được xác định ờ, ban đầu. Thì thì cái ứng dụng Cardano Beam này thì nó sẽ có một số cái tác dụng, ví dụ như là có thể tổ chức những cái trò chơi hoạt động ngoài trời chẳng hạn, ví dụ như là marathon, hoặc là đua xe, hoặc là tìm kiếm ờ, kho báu chẳng hạn, hoặc là ví dụ một cái công ty muốn muốn marketing, muốn quảng cáo cho cái cửa hàng mới của họ, thì họ có thể sử dụng cái app Karabim này, họ gắn một cái phần thưởng nhất định đến cái vị trí cửa hàng mới của họ, và họ đưa ra một cái điều kiện là chỉ mở những người tham gia chỉ có thể nhận nhận thưởng tại một cái thời điểm vào cái ngày khai trương cửa hàng, ví dụ thế. Thì khi mà họ khóa cái phần thưởng đấy vào smart contract, thì bất cứ ai đến cái cửa hàng vào đúng cái thời điểm ngày khai trương, có mặt tại cửa hàng, thì có thể sử dụng cái app Cardano Beam để nhận được cái phần thưởng đã khóa trong smart contract. Thì hoặc là ví dụ bầu cử đi, thì ví dụ chính phủ muốn khuyến khích người dân tham gia bầu cử, thì họ có thể khóa một số cái uh, ADA hoặc là token có giá trị đến gắn vào một cái địa điểm ờ, thực ờ, tham gia bầu cử, cái địa điểm bỏ phiếu ấy. Thì những bất kỳ người dân nào mà đến cái địa điểm tham gia bỏ phiếu vào đúng cái ngày bỏ phiếu, thì họ sẽ nhận được cái phần thưởng ADA được gắn vào cái địa điểm đấy, ví dụ thế. Thì nó có rất là nhiều cái tác dụng ờ, mà chúng ta có thể ứng dụng cái ứng dụng Cardano Beam này để tạo ra những cái ứng dụng, những cái giải quyết những cái bài toán mà chúng ta thường gặp. Thì quay lại cái hợp đồng Malo này, cái ý tưởng mà họ thiết kế là họ sẽ tạo ra một cái hợp đồng ờ, khóa cái phần thưởng ấy. Ờ, Ở đây họ khóa 75 ADA vào hợp đồng, và điều kiện để mở khóa cái hợp đồng đấy
là cái người chơi phải phải thu thập được đủ ba cái raw token thì mới có thể mở khóa được 75 ADA có trong cái hợp đồng uh, Malo contract này. Thì ba cái raw token đấy họ sẽ khóa vào cái smart contract của Cardano Beam. Thì lúc này người chơi sẽ phải đến từng cái địa điểm từng cái địa điểm được gắn tương ứng với mỗi cái raw token, và sử dụng cái app Cardano Beam để có thể nhận được cái raw token tương ứng với cái địa điểm đấy. Và khi mà tụi em thu thập đủ ba cái raw token thì người chơi có thể sử dụng những ba cái raw token đấy để xác thực giao dịch và rút 70 MADA phần thưởng có trong cái MADA contract về cái địa chỉ ví của mình. Thì, ở đây là họ có cái thiết kế hợp đồng MADA rồi. Thì anh chị em để ý chỗ này, ban đầu là 74E1 này là người tổ chức cuộc chơi, bắt đầu họ cũng chuyển 70 ADA vào hợp đồng, vào cái tài khoản nội bộ của chính họ. Ờ, Tiếp theo là hợp đồng sẽ đợi người sở hữu những cái hợp đồng sẽ đợi người sở hữu của những cái raw token này đưa ra xác nhận đấy, là họ đã tìm được cái raw token đấy. Và khi mà đủ đủ ba cái xác nhận này thì hợp đồng nó mới chuyển cái số tiền 70 ADA về cái địa chỉ ví của người sở hữu cái raw token đấy. Ờ, em lấy ví dụ nhé. Khi mà cái người tham gia cuộc thi, tham gia cuộc chơi ấy, họ đến cái địa điểm đầu tiên, họ nhận được cái raw token glow về, thì họ sẽ tạo ra một cái giao dịch xác thực là tôi đã tìm được cái raw token này. Thì tiếp theo hợp đồng sẽ đến cái bước tiếp theo là chờ đợi người sở hữu cái token swan này đưa ra cái xác nhận là họ đã tìm được cái token swan này. Thì khi mà cái người chơi đến cái địa điểm có chứa cái token swan này và họ dùng cái app Cardano Beam để nhận được cái token swan này, thì họ sẽ tạo ra một cái giao dịch thứ hai gửi đến cái hợp đồng smart contract này để xác thực là tôi đã tìm được cái token swan này. Thì lúc này hợp đồng sẽ đến cái bước tiếp theo là chờ đợi người chơi tìm được cái token Beer Garden. Và khi mà người chơi chạy đến cái địa điểm thứ ba có chứa cái token Beer Garden này và sử dụng cái app Cardano Beam để ờ, nhận được cái token Beer Garden đấy về cái địa chỉ ví của họ, thì họ sẽ tạo ra một cái giao dịch thứ ba gửi lên blockchain để xác nhận là tôi đã tìm được cái token Beer Garden này. Thì lúc này khi mà đã có đủ ba cái xác nhận, tức là đã tìm được đủ ba cái token, thì lúc này hợp đồng sẽ thực hiện ba cái lệnh pay 25 ADA mỗi lệnh, chuyển về ví của người chơi tìm được những cái token tương. Thì lúc này hợp đồng họ thiết kế là có thể ba người khác nhau mỗi người tìm ra được một cái token, hoặc là cùng một người tìm ra được cả ba cái token. Trong trường mà ví dụ đến cái thời điểm hết hạn này mà mà cả ba token chưa có ai tìm đủ ba cái token ấy, thì nó sẽ close và nó sẽ chuyển lại cái số tiền 70 ADA này về người tổ chức trò chơi. Ok chưa? Ô, thầy Mạnh cho anh hỏi, thế cái này thì nó xác thực kiểu gì? Cái là Xác thực cái gì anh? ví dụ party cứ làm một cái giao dịch là tôi đã tìm được token, thế là xong à? Đúng rồi, nhưng mà người ta phải sử dụng cái raw token đấy để đưa vào cái giao dịch để xác thực là, tại vì cái người chọn này là người là cái vai trò này mà. Ừ. Thì khi mà một bên đưa ra tạo ra giao dịch, đúng không, thì anh ấy phải có cái raw token này làm một cái input cho cái giao dịch đấy. À, có nghĩa là họ Thì lấy thông qua cái card login đấy để bin đúng đấy. rồi, À. đúng rồi.
họ nhận cái token này thông qua cái app Cardano Beam ấy, và họ dùng cái token này làm cái UTXO input cho cái giao dịch để trả lời cho cái câu hỏi là tôi đã nhận được cái token này. Tại vì nếu mà không có cái không đưa cái token role này vào làm đầu vào cho giao dịch thì cái hợp đồng nó không biết là cái người tạo ra giao dịch đấy có đúng là cái vai trò này không. Đúng rồi. cái hợp đồng này cũng thuộc dạng bánh vẽ. Đúng rồi. Chứ nếu nó Cái thiết có kế hợp hoàn đồng này toàn nó chả có gì cả. nó hoàn toàn có thể là thực hiện trên cái app Cardano Beam và nó Đúng rồi. làm thông qua cái Bluetooth luôn mà, đúng không? Ừ, ừ. Đấy, hợp đồng Malo đấy chẳng có gì cả, chủ yếu là cái Cardano Beam thôi. Ừ. Không, ý anh là cái use case này lúc đầu nghe tưởng nó ghê, nhưng mà hóa ra cái use Ừ, case này anh ừ. thấy nó cũng bình thường so với mấy cái chơi hội của anh em, không ăn thua ở chơi hội cá cược của anh em. Không ăn thua. Đấy. cái clip xã hội anh up lên đấy nhỉ, em thì em chưa thấy anh up lên nhóm đúng không, cái buổi workshop thứ hai đúng không? À chưa, tại anh đang làm sắp. Ừ, ừ. Cũng đang đợi cái đấy để xem nhưng mà không biết ý tưởng của anh em là gì. Vui phết, nhiều cái vui phết. Ok, thầy Mạnh Ok, giảng tiếp. anh em có câu hỏi gì về cái hợp đồng GPS này không ạ? Vậy thì là một cái smart contract để xác thực đang ngồi học chăm chỉ tại đúng địa điểm đã đăng ký để được thưởng 50 ADA nhỉ. ngồi ngồi học tại địa điểm cũng chưa có tác dụng đúng không anh ạ? Chỉ là chúng ta học được cái gì thôi, chứ còn ngồi đấy thì vẫn chưa đạt điều kiện. Ờ, những cái slide tiếp theo là em giải thích sơ qua về những cái hợp đồng trong các cái kho hợp đồng mẫu của họ thôi, thì nó cũng không có gì cả. Ví dụ anh chị em mà khi mà tìm hiểu những cái hợp đồng mẫu ấy, thì nếu mà có hợp đồng nào mà chưa hiểu thì có thể vào cái slide này để xem cái mục đích của họ là cái thiết kế, cái ý tưởng của họ là cái gì. Cái này hình như trong chương trình là bài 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 8 mình review lại hết tất cả các cái mẫu. Ừm, ừm, bài tập của buổi hôm nay thì em cũng chưa nghĩ ra là bài gì cả. Anh Jimmy có ý tưởng gì không? Mình theo cái giáo trình mà up lên trên trang web ấy, có bài để để xem lại. Thầy ơi, bài buổi trước còn chưa làm xong, em cũng vẫn mãi chưa chạy được. Chị dùng được Mano xử lý Thanh dùng được Mano xử lý rồi đúng không? Em vào cái máy ảo của thầy đây xong rồi, của thầy đây xong rồi nó lại báo lỗi socket gì đấy. Em chạy Cado nốt rồi xong rồi cũng chạy máy ảo rồi Ừ, đấy, nó cứ lỗi ừ. tàn lỗi để chạy đúng các câu lệnh thì nó vẫn cứ báo lỗi ấy. Em chụp ảnh cho với, em gửi xong rồi gửi cho anh xem nào. với lại là ở trên cái trang GitHub ấy, cái lúc mà thầy gửi cái file gì đấy Jupyter hay gì à, Ừ, ừ, thì ừ. nó bị kiểu lúc mà đẩy lên đấy nó cứ bị báo lỗi format đấy, nên cứ phải xem lại video xong rồi lại phải tự nhiều lúc phải gõ lại từ đầu, nó mất thời gian lắm. Thì cái đẩy đấy nếu đẩy mà lên đâu rồi em? thầy đẩy lên trang GitHub ấy, GitHub cái file Jupyter gì đấy đúng không, thì nó bị Ừ, lỗi đúng format rồi. ấy. Làm sao mà nó không đọc được cái file đấy nhỉ? Nó Đọc đọc ở được, trên GitHub mà nhỉ? GitHub Đấy. được nhưng mà có lúc nó hiển thị đúng cái câu lệnh ấy, có lúc thì nó bị báo lỗi một số chỗ đấy, báo bị lỗi nhiều phết đấy ạ. Ừ. Cái lệnh CLI đấy ạ.
Sao lại lại phải em À, phải lỗi ở lệnh xử lý chứ không phải lỗi của cái file Jupyter gì. đúng rồi, lỗi là lệnh CLI ạ. Có lỗi lệnh không ạ. Nên là Ok. lúc mà em hành em thấy thì em phải copy paste, cho em phải gõ lại từng lệnh ấy, nó hơi mất thời gian đấy. Ơ, nếu Thì mà cái đấy nếu mà gõ lại thì nó lại đúng, mà nếu mà copy paste thì nó lại sai à? copy paste thì không, lúc không copy paste được, với lại cái format khi mà mình đẩy đến đấy thì cái format CLI ở trên đấy nó cũng bị sai luôn. Thì thầy thầy À, em lại xem, thì cái đấy nếu vâng vâng. mà em làm cách nào để em có thể tải file ấy về, xong rồi em cài được phần mềm gì để em mở được những cái file đấy nhỉ? Cái phần mềm Jupyter Notebook thì Jupyter. nên lên thẳng trên online của nó mà chơi thôi, không cần phải À cài. thế ạ, online xong rồi đẩy file lên thôi đúng không ạ? Ừ, em lên online nó có trang chuyên cho Jupyter Notebook online mà. Vâng. Ừ. Đấy, Vâng, thế để em thử đẩy file này đấy lên xem nó có nhận được file không. chạy Ờ, nó sắp bị- đang bị hơi lỗi mấy cái chỗ xử lý ạ. Đấy, để gửi cho Thanh cái link của cái này nhé, Vâng, em vào thấy phần anh chat của vâng, Zoom ấy. Thì vâng, em file này, xong rồi không biết, đấy upload này, nó có upload này. Thế thì em tải cái file trong máy của em lên đây. Nhưng mà khi mà tải lên thì chúng ta chỉ xem được thôi, tại vì nó không không kết nối đến cái VPS của chúng ta, nên chúng ta không chạy được câu lệnh ngay trên này đâu. vâng, em chỉ xem thôi, em copy Ừ, câu lệnh ừ, lên thôi, chứ còn gõ câu lệnh này nó cũng lằng nhằng lắm. ừ, ừ, ừ. Vâng, gõ câu lệnh ấy thì thường là anh hay làm qua một file text, file nốt ấy, vâng, nhớ đấy, xong là mình chỉ thay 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 một số cái, xong rồi mình copy paste lại. vâng ạ. Bài trước thì ra anh em là thực hành được chưa về. Đấy, em có cài Kagado Node, Kagado CLI, Ừ. Malloy CLI đấy, xong đến cái đoạn cài thằng nick ấy, nó tốn tài nguyên quá, chạy máy ảo Kagado Node nó cũng báo suốt, ngốn tài nguyên, Nick nặng nóng hết phết cả đấy. lên. Thế là thôi em lại phải dùng tạm máy ảo của thầy Mạnh vậy. Ừ, nick nặng. Em cài đến đoạn nick ấy thì nó không chạy được, nó báo không đủ bộ nhớ. Anh em nào mà muốn thực hành cái Malosary thì cứ nhắn cho em nhé. Nếu mà không chưa cài được thì em sẽ hỗ trợ một con VPS để cho anh em thực hành. Ai muốn thực hành Calo CLI thì hỏi ông Sang ấy. Ông Sang có cái file mà trước Jimmy viết cho là thực Ừ. hành tạo một giao dịch, tạo token, tạo NFT trên Cardano, trên mạng Freeport. Ông Sang không có. Đấy, thì anh em chạy vào trong cái Demeter run là Ừ. thực hành được cái đấy. Nếu mà anh em là mà ngại chưa cài cái nốt để chạy Malo CLI thì chạy cái đấy cũng được. Còn và file đấy hướng dẫn răng luôn, ngồi làm mất mấy ngày file đấy luôn. Tuần sau thì cái buổi học thứ tư tuần sau nó lại rơi đúng vào mùng 1 tháng 1. Ừ. Chắc là anh em sẽ nghỉ lễ và chọn là một ngày nào đấy trong tuần nhỉ. Trong tuần đấy thì mọi người có đi du lịch đâu không, hay là chỉ nghỉ mỗi mùng 1 thôi? Em thì nhạo được anh chị em chọn ngày nào thì em sẽ theo ngày đấy. Trừ thứ năm, tại vì thứ năm là buổi của nhóm thứ hai rồi. Rồi cái này chắc là làm vote ở trong nhóm thôi. Ừ. Giờ chắc cũng muộn, nếu mà anh chị em nào em ở nhà trông con. Ok.
Ok thôi, nếu mà không có, anh em không có ai có câu hỏi nữa thì chắc là mình kết thúc buổi học ở đây thôi. Vâng. Thì Mạnh chắc không còn vấn đề gì nữa đâu. Dạ vâng. Thôi thế cũng muộn rồi, anh em đi nghỉ ngơi thôi. Giáng sinh vui vẻ. Chào anh em nhé. Rồi ok, bye bye mọi người.